Trước tiên mình sẽ tới tòa thị chính. Mình sẽ tìm thông tin về hai người này, một ông người doanh nhân với một ông làm nhục con nhỏ đó. Đối tượng cán bộ viên chức. Hình xăm của thanh tra tòa chạy tị nạn nói rằng những người ít nhiều bị liên quan tới Niccolo Berardotti đều có hình xăm như thế này. Berardotti là một doanh nhân địa phương. Đến từ Scaladio. Doanh nhân địa phương đến từ Scaladio. Giai đoạn nghề nghiệp. Tài liệu pháp lý. Đây này. Thành lập năm 1873 bởi Niccolo Berardotti, chủ sở chính phía đông nam Scaladio Bazar, gần với giao lộ với Roman. Công ty trách nhiệm hữu hạn Berardotti vận chuyển hàng hóa giữa các thuộc địa của Anh ở châu Phi và một phần của Vương quốc Anh, bao gồm cả Corona. Các sản phẩm nhập khẩu bao gồm thực phẩm, rượu, cà phê, đồ dùng hàng ngày, vân vân. Người sáng lập của công ty là ông Niccolo Berardotti, sinh ra ở Sicilia. Ông Berardotti chuyển đến London với tư cách là một doanh nhân ở tuổi 39. Cuối năm đó, ông chuyển cơ sở hoạt động của mình đến Corona. Theo những gì ông ta nói thì để gần hơn với các thuộc địa mà ông ta kinh doanh. Kể từ khi ông Berardotti đến Corona vào năm 1873, ông đã trở thành một người bảo trợ nghệ thuật đáng chú ý và là một nhà đầu tư lớn cho các phúc lợi xã hội ở Corona. Trong số những đóng góp mới nhất của mình thì ông ta vừa chi tiền mua thiết bị mới cho đồn cảnh sát và hỗ trợ thống đốc đưa một chiếc khinh khí cầu có tên Led Zeppelin từ Đức sang. Ok. Hình xăm của kẻ đột nhập. Giờ tìm theo băng này nữa. Maria chỉ ra một huy hiệu hình chữ thập kỳ dị mà cô nhìn thấy trên ngực của kẻ làm nhục mình. Huy hiệu như thế này thường được trao cho các quan chức cấp cao của Anh. Cán hậu viên chức. Không có nhiều người trong số họ đến thăm Corona, chứ nói chi đến làm việc trên đảo. Silverstone. Bây giờ thì mình sẽ đi đến đồn cảnh sát trước. Trước tiên mình đến đồn cảnh sát trước. Mình phải tìm ra cái thằng này đã. Tội ác, tội phạm bạo lực, tội phạm ăn cắp, buôn lậu không nghiêm trọng, phàn nàn. Đối tượng nghi phạm, nhân chứng nạn nhân, sĩ quan nghi phạm.
Bằng chứng, công cụ gây án, tài liệu tham khảo, tịch thu, tiền án tiền sự. Khu vực Silverstone không có. Chỗ này là không tìm được rồi. Cái tòa soạn báo à. Hát hò má đau cả đầu ở dưới. Cay thật. Giai đoạn gần đây, con người, cán bộ viên chức, trang đầu những sự kiện gần đây, bài viết và phỏng vấn quảng cáo, cáo phó khu vực Silverstone, Scaladio không. Chuyên mục trang đầu những sự kiện gần đây, phỏng vấn và bài viết và phỏng vấn quảng cáo, cáo phó là sao nhỉ? Không có thông tin ta. Tại nơi ở của Mercurio, chúng tôi tìm thấy bức ảnh này là chỉ ra một huy hiệu hình chữ thập kỳ lạ và có ai nhìn thấy trên của cả làm chục mình. Huy hiệu như thế này thường được trao cho các quan chức cấp cao của Anh. Không có nhiều người trong số họ đến thăm Corona, chứ nói chi đến làm việc trên đảo. Trụ sở chính phía đông nam Scaladio, Bazat, gần giao lộ với Roman. Scaladio, Bazat, Roman. Bazat, Roman. Chỗ này. Vụ án càng ngày càng phức tạp. Gần giao lộ. All Freshie shoes are sold out. Đừng nói chỗ này nha. These workers don't look like your average Cordona folk. They're refugees from the camp. Đây rồi, trụ sở chính ở đây rồi. Có một nhà kho liền kề với tòa nhà văn phòng. Sân sau của nhà kho đang chứa rất nhiều hàng hóa và công dân bận rộn di chuyển xung quanh. Các công dân ở sau sân sau là những người tị nạn ở trại. Can I ask you a question? Sorry, we don't see much here. Nào anh bạn. Can I ask you a question? You'd better get out of my sight, pal. Đóng mà chết cha mày bây giờ. What, Sherry? Who are you Ships asking? from Cape Town. About what The wine interest route us from what? colony to colonies. Các thùng chứa đầy chanh, chứa đầy chanh đầy rượu. Nhiều dấu hiệu cho thấy xuất phát từ Nam Phi. Búp bê à? Porcelain friend for every child. Porcelain friend for every child. This earthenware came a long way from the Staffordshire potteries. Chà. Có những chiếc thùng kính được đánh dấu là bộ đồ ăn bằng sứ của HV Ginley. Một số thùng chứa đầy đồ chơi. Do you know anything about this?
You work, I count. There are no questions in this formula. That's our way in, Sherry. Đường vào á? Vào đây luôn hả? Vào bem nhau tụi này luôn hả? Tụi nó có súng ấy. Hey yo, this is private property. You lost something. I'm here to discuss business with Mr. Bernadotti. I tried the front door, but... Mr. Bernadotti isn't seeing anyone. You have 3 seconds to walk away or you'll never walk again. Capito? It's in Mr. Bernadotti's best interest to... 1. Listen, the man Bernadotti sent to... 2. Đóng mà chết mẹ mày luôn. Sợ mày à? Try to resolve this peacefully. Rồi, bắn nhau rồi. Đây rồi, đây rồi. Má ngứa ngáy tay chân. Ai chà. Ây da. Ây. Won't work this way. I couldn't miss the party. No more crime for you until next month. Bắn hụt 2 phát cây thế. Dodge this. Mày. Coming. Ây da, bấm nhầm. I couldn't miss the party. I'm coming for you. Don't bother moving. You've lost. The snuff's Dạ, ready. thằng này không có điểm yếu á. Nào, thằng nào bắn lén đấy. Take a rest. Give him the peppers. Don't cry, you'll... Give him the pepper snuff. Nào nữa. Má Sherlock Holmes này. Giờ nó như siêu nhân vậy. Ây da. Má một mình chống qua mafia là có thật. Ok, hết đạn. Dodge this. Nào. Nào. Ây da. Ôi chết luôn rồi. Mẹ không muốn giết người rồi. Take a rest, my friend. The snuff's ready. Nào, thằng nào nữa. Giáp tay nè. Nó bắn về mà không trúng à. Ây da, ây da. Đau, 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 đau. Nào, đau, đau. Từ từ hồi máu cái. Ây da, ây da. Má, cái súng này nó bắn đau thế. You 6 feet under. Can overcome the brute now. Ây da, ây da. Ây da. À, khó bắn thế. Má, tao không muốn giết mày nha. Coming. Ở kìa. I couldn't miss the party.
Nó quá trời sao không dính trời. Ui, thằng này nhiều nút quá. Give him the pepper snuff. Thằng này yếu này. Cái hồi nãy là mình phải bóng nhiều lắm á. Mẹ mày không, bắn lén nè. Too simple. Nào Give đó. him the pepper snuff. Hết rồi. Một mới trong nhật ký của Son. Tôi không hiểu Sherlock lại trở thành cái gì. Có một cái nhìn trong mắt cậu ấy khi cậu ấy bắn một phát chí mạng, nó làm tôi sợ. Má, vô tình thôi mà, lỡ tay. Lối vào nhiều nhất đã được canh gác, nên chúng tôi không thể xông vào hoặc tìm cách để bảo vệ cho vào cả. You've disappointed me so much, Sherlock. Vô tình thôi. Sherry, look. This seems familiar. Cái gì đấy? Bức tranh đấy. Let's see what's hidden there. Ui, phải cái bức tranh thật này. Vogel's stolen painting. Isn't it curious how it developed into a much more interesting case? Không, mà nhìn cái bức tranh này đẹp, cũng đẹp chứ. Mình nghe tiếng khóc. Mình nghe thấy tiếng khóc. A Dogon statue from West Africa. A century old at least. Tiếng khóc ở đâu ấy nhỉ? Masks, traditional for the Chokwe people of Central Africa. VH Grindley Flow Blue Tableware. This is what lies behind the facade of Bernadotte Company Limited. Nhập lậu cổ vật. Cái này cái gì vậy ta? No, sir. Don't hurt me. It's all right. I won't harm you. Like you didn't harm the folks on the way here. Kìa. An amazing piece of culture. I imagine many collectors and museums would be interested in having it. Trời ơi, John bây giờ nó ghim mình rồi, tự nhiên. Sao bức tranh này mình không thấy đầu của cô gái nhỉ? Đây có mà. Don't come any closer. One step and I'll shred you to pieces. Nhào vô. Go ahead. Make my day. Righto. Yes. Yep. Well, excuse me, sir. I think I hear I've got to... It's better I leave. Whoa. Oh, wow. That was as if somebody put my words in your mouth. Ông trốn mất tiêu rồi. Ký sự Cora chặn đầu liên quan đến khí cầu. Khí cầu Philippines. Khí cầu này là mình nhìn thấy ở cái gì đó. Ở bên ngoài là mình rất dễ nhìn thấy cái khí cầu này. Cái gì đấy?
Làm gì vậy chú? This is it. This is where all the magic happens. I suppose it's Mr. Bernadotte with our fine governor. Thống đốc à? 1875. 1875. It's taken a few years back. John, how many people in Cordona have a photograph with the governor, do you think? You definitely don't have one. Please don't shoot me. I have a family. Ai làm gì mày đâu? Spare me. Spare me. Spare me. Spare me. Một bó giấy tờ, giấy gửi hàng hợp pháp. Giấy đắt tiền biểu tượng tòa thị chính. Thư mời đến trận bóng. The Bernadotte Company Limited trade network reaches the most distant colonies of the great empire. It must be very convenient for a man like Bernadotte. Ông nào đây? So, you've cut through all the guards just to talk to me. Then come here, and we shall talk. Tao đéo có rảnh. Bữa anh cùng một cô bé họ hàng. What? Whenever you're ready. I'd hate to intrude. Ông này coi bộ bình tĩnh nha. Hình xăm băng đảng. Khác với những kẻ khác. Không ngần ngại làm những công việc bẩn thỉu. Bàn tay thô ráp. Vùng da tổn thương. Bị bệnh viêm da Pelaga. Có súng luôn. Súng ngắn và bao da. Máu lạnh. Dẫn cưới là kết hôn. Tên trùm tội phạm độc ác. Kẻ chủ mưu để toan tính. Niccolo Bernadotte là thủ lĩnh của một băng đảng tàn ác, không ngại nhúng tay vào để thể hiện uy quyền của mình. Chăm chỉ làm việc khi còn trẻ khiến Bernadotte trở nên căm ghét thế giới xung quanh mình. Ông ta liên tục chờ đợi và luôn sẵn sàng tạo ra thêm nhiều rắc rối. Lớn lên trong một gia đình nghèo, từ nhỏ đã phải làm ruộng nên dẫn đến việc ông ta mắc bệnh Pelaga. Tác động của bệnh vẫn còn hiện rõ trên da. Ông ta không hề che giấu điều này dưới lớp quần áo sang trọng để nhắc nhở bản thân nên tiếp thêm động lực và cội nguồn của mình. Bernadotte là người của ông ta có những hình xăm khác nhau theo cùng một phong cách. Các hình xăm rất có thể là mã đại diện cho từng cấp bậc khác nhau trong một tổ chức tội phạm bí mật và có cấu trúc rất chặt chẽ. Nicola Bernadotte là một thủ lĩnh của băng đảng khắc nghiệt và một doanh nhân toan tính. Ông ta thể hiện sự tự tin và đầy tính đe dọa. Ông ta đề phòng mọi hiểm nguy bằng cách kè khẩu súng bên mình nhưng vẫn giữ nó trong bao. Bernadotte xuất thân từ tầng lớp lao động, sinh ra trong một gia đình nghèo khó. Từ nhỏ ông đã phải làm ruộng, làm việc cực khổ dưới ánh nắng mặt trời và chế độ dinh dưỡng không tốt đã khiến ông ta mắc bệnh Pelaga. Ông ta đã vượt qua căn bệnh này nhưng những tác động của nó vẫn còn hiện rõ trên da. Mặc dù hiện tại đã thoải mái về mặt tài chính nhưng ông ta vẫn tránh xa cuộc sống thượng lưu, mặc quần áo và ngoại hình khá khiêm tốn. Bernadotte và người của ông ta có một hình xăm khác nhau theo cùng một phong cách. Các hình xăm rất có thể là mã đại diện cho từng cấp bậc khác nhau trong một tổ chức tội phạm bí mật và cấu trúc chặt chẽ. Ủa, hai cái này nó khác mẹ gì nhau đâu trời.
bad news. The thug you sent to the refugee camp only succeeded in stabbing himself. His next and final journey will be to the morgue. Hold your horses. Who the hell are you? Sherlock Holmes. And you are Niccolo Bernadotti, a smuggler, kidnapper, and notorious cutthroat, among other things. Few men would dare waltz into my office and address me like that. You are either overconfident or unintelligent. This is private property. Give me one reason why I should not shoot you on the spot. I am sure my friends at the station would call it self-defense. Người của ông đã chết ở trại rồi. As I said, your man was found dead in the refugee camp. He was there to kidnap a woman, but the other refugees intervened to try and save her. The ensuing scuffle resulted in the man's accidental suicide. He sported the same tattoo as your men in this building. In fact, it also bears a resemblance to the one on your neck. Care to explain what business your man had with this woman? You have no idea what you are talking about. I can assure you this was no kidnapping. The refugees in the camp are on edge. What happened there is a tragic accident, one I am not responsible for. For what reason was your man there if not to abduct her? Why would I answer? You are yet to justify your presence in the slightest. Mercurio là ông họa sĩ đúng không nhỉ? Mr. Bernadotti, do you know the name Boniface Mercurio? I do not. Mercurio was a local artist. Recently, a man broke into his apartment, ransacked the place, and killed him. The thief was looking for something. You are testing my patience, boy. In a moment, the connection will reveal itself. Tôi đang điều tra một vụ I was cướp. hired, privately, to investigate the recent theft of a painting from an art gallery. My investigation led me to a man from your organization, and thus, to you, Mr. Bernadotti. That is quite a stretch. Why would I need to steal a painting when I could buy anyone I wanted? Interestingly enough, I spotted the stolen painting in your storeroom. I buy and sell a lot of things, Mr. Holmes. Unfortunately, if this is true, it is not the first time I have been sold stolen merchandise. I presume you were hired by the owner of the gallery. Tell them to contact me, and we'll sort out the situation. So, this painting is why you broke into my office. So many words, so little action. When you barged into my office, Mr. Holmes, I got the impression you wanted to talk business. Now I see you had come just to talk. Tell me exactly what you want, or get out. It was necessary groundwork for what comes next. I have enough evidence to conclude that the gallery thief, the artist's killer, and the dead man in the camp are all the same person. Your time is almost up, Mr. Holmes. Before you draw your gun, there is one final detail I am yet to mention. The young woman your man was tasked to collect from the refugee camp had been defiled at a perverse masquerade party. That violation was captured in a photograph by Boniface Mercurio and used as a reference for his painting. The photo shows the attacker's face. Finally. That's why you're here, Mr. Holmes. You have the photograph. It is what your man was after when he broke into Mercurio's apartment, and it is what you're after too, isn't it, Mr. Bernadotti? You have the photograph with you. How much do you want for it? I am not naive enough to carry it with me, and I am compelled to ask why you want it. Who is the man visible in the photograph? An associate? Not yet, Mr. Holmes. Though with this picture, that may change. The man in the photo is a British envoy on Cordona. What exactly do you want from him? My business dealings are often arduous in their bureaucracy. A man in his position, willing to look the other way, could ease my work significantly. In return, I will make sure no one looks his way either. A favor for a favor. Also known as blackmail, the modus operandi of any true professional. It was not originally my idea. Mercurio set things in motion, extorting the envoy for the most trivial of ends. Money. In response, the envoy hired my man to retrieve the painting and the photograph, eliminating Mercurio's leverage. I only learned the whole story after the artist was killed in his home. And rather than extricate yourself, instead you took over Mercurio's venture. It fell into my lap.
As a businessman, I simply seized the opportunity. Now, how much do you want for the image? Tại sao ông lại cần cô gái? Nếu tôi đưa ông bức ảnh như người tị nạn ở nhà kho của ông, nhập lậu cổ vật, tại sao ông lại Why cần did cô you gái? send your man to remove the woman from the camp? Without a photograph, her testimony was the next best thing. Securing her was in everyone's interest. Victims and witnesses all too often disappear. I thought the girl was safer with us. I did not anticipate what would happen at the camp. Nếu tôi đưa ông bức Why ảnh, should I give you the photograph? Just name your price. What if my price were not money? You claim to have connections, Mr. Bernadotte. Perhaps you could improve conditions for the refugees. Give them a chance for a better life. I do have connections, Mr. Holmes, but help the whole camp? You are asking too much. I could, however, make arrangements for one person. The woman who was violated will have her own home outside the camp, solely for her and her child. She will no longer be a refugee, but a princess. That I can guarantee. Is that really possible? It will be neither fast nor easy, but I can do it. She deserves it, don't you agree? And as for her abuser, he will serve me as much as he deserves. So, in your plan, everybody will be given their due. Especially you, Mr. Bernadotte. Seems like a fair deal, no? I doubt anyone could offer you better. Simply give me the photograph, and the world becomes a better place. I give you my word. What makes you think you can decide what's best for these people? Such is the arrogance of British imperialism. I take your point. ấy chà, vụ này đi sâu lắm rồi đó. Bernadotte đề nghị với tôi đưa cho anh ta bức ảnh để anh ta tống tiền đặc phái viên Anh và đổi lại Bernadotte sẽ cấp một ngôi nhà và quyền công dân hợp pháp cho người phụ nữ tị nạn bị lạm dụng và con của cô ấy. No. Không. Không được. Ôi, nó dẫn mình tới một hướng đi khác nữa rồi. Tài liệu về việc tống tiền. Bernadotte muốn thu thập bằng chứng phạm tội của Tây đặc phái viên để tống tiền. Vụ này đi xa lắm rồi đó. Nạn nhân của vụ bạo hành. Đây là bị xâm hại và xém nữa đã bị bắt. Là bị bắt cóc. Trước tiên tôi phải đảm bảo rằng cô ấy và em bé được an toàn. Ôi, vụ này đi xa lắm rồi. Bây giờ mình chưa biết phải làm gì này. Bây giờ phải tìm chân dung của cái... Đi tìm cái thằng chó này nha. Bây giờ phải đi tìm cái thằng chó này. Vụ này là mình phải làm cho sáng luôn. Bây giờ mình sẽ đi tìm thông tin của cái thằng này nha. Mình quay lại tòa thị chính. Thằng này nó là thuộc quan chức cấp cao á. Là mấy người này là không thể tha được. Nó biết thông tin thằng này nên tìm ở đâu. Đối tượng công nhân cán bộ viên chức này. Giai đoạn thuộc Anh. Sổ đăng ký khai sinh chứng tử nghề nghiệp. Ủa, có luôn nè. Thomas Norton, sinh năm 1840 tại London, tốt nghiệp đại học Oxford năm 1864. Năm 1869 bắt đầu làm thư ký bộ tại Bộ Nội vụ. Ui, nội vụ luôn á. Năm 1857 nhận chức một vị trí ủy viên quân sự ở Ấn Độ, được chính nữ hoàng vinh danh tới với huân chương Bach năm 1877. Má, cái thằng này vậy mà được nữ hoàng vinh danh nữa.
Ngày 1 tháng 3 năm 1878, được bổ nhiệm làm đặc phái viên Anh tại Corona cùng với hội đồng hành pháp của anh ta trong tòa thị chính. Thomas Norton. Bây giờ là phải đi hỏi chuyện cái thằng kiếm thằng này đó. May I ask for your assistance? Sorry, I'm in a hurry. I don't know. Can I ask you a question? Why don't you talk to your co-workers? Time to check your who, what, and what, Sherry. Who are you asking? About what and dressed as what? Ủa? Tí cho nói ở đâu vậy? Ngủ nằm sấp không thân thiện, người Ireland nhân viên ngân hàng. Người Albania nhân viên ngân hàng, động kinh khinh người. Chief activist. Chơi kèn harmonica, chơi kèn harmonica. Người Sona hầu phòng. Thomas Norton. Ủa, phòng của ổng nè. Nào. Tới lúc mày đền tội. If you're here on matters of signing up for military service, come back tomorrow. Our department needs to straighten out some business. Quan sát nào. Đêm qua không ngủ, mắt đỏ. Đúng là ổng rồi. Lông mặt không có thời gian để cạo râu. Huân chương này, sần cũ không bao giờ rỡ ra. Huân chương của nữ hoàng vinh danh nè. Cái gì đây? Rượu à? Quần áo nhàu nhĩ, làm việc muộn. Với rượu vang đỏ trên cổ tay và khuôn mặt không cạo râu của ông ta cho thấy thái độ lười biếng đối với nhiệm vụ của mình. Huân chương của Pat trông khá sờn rách, người đàn ông tự hào về nó và không bao giờ cởi nó ra. Quần áo nhàu nát và đôi mắt đỏ cho thấy đêm qua ông ta không về nhà. Thay vì làm việc, người đàn ông này thà chìm đắm trong sa đọa chè rượu. Ai chà. Một đặc phái viên là một người thích tiệc tùng. Đặc phái viên là ăn năn hối cải con kẹt. Huân chương Pat trông khá cũ, người đàn ông tự hào về nó và không bao giờ cởi nó ra. Với đỏ trên cổ tay cho thấy ông ta mới uống rượu. Quần áo của ông ấy nhăn nhúm. Ông ta hầu như không thèm cạo râu và đôi mắt đỏ hoe cho thấy ông ta có thể bị mất ngủ hoặc đang vô cùng lo lắng. Có vẻ như ông ta đang sống trong ác mộng, cố gắng thoát khỏi những ký ức khủng khiếp về những sai lầm trong quá khứ. Ẻo tình. Nào. Why are you staring at me like I'm a Madame Tussauds figure? Didn't you hear what I just said? On my way here, I was wondering whether you might regret what you did. I tried my best to retain at least a shred of faith in humanity. I had hoped that you would hear her scream, see her face in your dreams, or at least once ask yourself how Nayla might feel. Who? Neither of my hopes were fulfilled. Why are you here? Để xem I ông came sẽ to nói gì. talk. I have a solid piece of evidence that proves you guilty of the violation of a young girl. What kind of evidence? The silly painting? That's ridiculous. Rumors. Don't listen to a word of it. I wouldn't call it solid if it were just a painting.
I have a photograph that would be enough to cause a scandal at the very least, not to mention criminal consequences. A photograph? Oh, so you've plucked up courage to finally come here. I won't pay you a single coin until I see the photograph for myself. I'm not interested in money. I came here to hear your version of what took place. I'm not in the habit of making rash decisions. Not in the habit? Well, it didn't seem like that from the letter you wrote. I've never written a single word to you. That's not my style. I'm more direct. But in exchange for my patience, I demand your full cooperation. I need you to tell me everything. Fine. I suppose now we have a nice long talk. Do you drink, Mr. Sherlock Holmes. And I do not. Shame. All the best discussions are accompanied by a glass of whiskey. But out of respect for you, I won't drink either. Respect? That's an unusual word in your mouth, Mr. Where are my manners? My name is Thomas Norton, a British envoy in Cordona on a military mission. So, where do we start? Là có các bức tranh là có chuyện gì xảy ra tại buổi tiệc. Cái nào ta? Ông có biết Mercurius không? Mercurio. Does the name mean anything to you? He's an artist, right? The one responsible for the painting that compromises you. I found him dead in his room. Oh, that is bad. Wait, you don't think that I have anything to do with this? You had motive to kill him. Maybe I did, but listen. I know how this looks, but murder? That's on another level. I had thoughts that this Mercutio... Mercurio? Well, him, yes. I thought he could have been the blackmailer. But I was too afraid to make any hasty decisions. There were plenty of ways to fail by making a move, so I chose to wait. To see what he would do next. You have to believe me. I don't believe people, I believe evidence. Then look at the evidence. The painting that depicted you in the image of the devil was stolen by a mercenary. Did you have anything to do with it? I might be a rotten person, sir, but hiring criminals for illicit purposes is not in my daily schedule. And buying the painting in an attempt to hide the crime, is that on your daily schedule? What would you do in my situation? I would never put myself in such a situation. You're young. I could never have imagined myself in my current Okay, cái gì position. chớp dữ vậy? Yet, here I am in front of you. We all make mistakes, Mr. Holmes. And I'm no exception. Đã có chuyện gì xảy ra tại buổi So, tiệc? let's return to the beginning. What happened at the party? I vaguely remember that night. As usual at such parties, you meet people, you talk with them, they invite you to spend some time alone with them. What can I say? I got myself mixed up with the wrong company, and somebody must have mixed some psychoactive substance in my drink. After that, it's all blurry. I completely lost my sanity. I made a terrible mistake which I regret deeply. You don't say. Do refugee girls often appear on the menu at those types of parties? It's rather rare. So you didn't attend the party to engage in an exotic experience involving a vulnerable woman unable to accuse you of assault? I would never have planned such a terrible thing. What happened was just bad circumstance. Này, đéo uy tín. You mentioned blackmail. Tell me about it. All right. A couple of days ago, I received an anonymous letter. It said that in the art gallery at Caravansary there exists a painting that incriminates me. The blackmailer made it clear that if there is a painting, then a photograph exists too. And I should be wary of what it might do to my reputation. What does the blackmailer want from you? Money, of course. What else do such people want? Needless to say, I don't remember anyone taking photographs at the party. Up until the last moment, I hoped he was bluffing. But he wasn't, as you've just proven to me. Show me the letter. I burnt it as soon as I read it. I've left enough evidence. There's no need for any more. Mr. Holmes, I've built my entire career on hard work and uncompromising dedication to the Crown. I made a mistake, but I'm not a villain from some cheap adventure fiction. By putting me behind bars, you will benefit precisely no one. Rotting in prison is the least you deserve, but I have a better idea. You will make amends and help the ones you hurt. Giúp những người tị nạn. Use your connections to help patriate the refugees, find them decent homes, give them jobs.
There must be a meaning to your position and my decision. Yes, all right, I can do that. So, will you give me the photograph now? No. That's not all. Naylor deserves the very utmost of what you can do. Help the girl? I can't risk the press paying extra attention to her. I will do anything except that. I need to think this all through. Don't do anything foolish in the meantime. What makes you think you can decide what's best for these people? Vô lý nha. Chân dung, nhân vật đặc phái viên Anh. Đây chân dung thôi. Ông ta khẳng định bản thân đây. Đặc phái viên nói rằng ông ta đã tham dự buổi tiệc nhưng bị đánh thuốc mê nên hầu như không nhớ gì về vụ này. Ông ta nhận được một lá thư nặc danh này. Nặc danh người này đã tống tiền đặc phái viên để đổi lấy bức ảnh. Đặc phái viên khẳng định mình không thuê tên trộm, cũng không cần phải chịu trách nhiệm về cái chết của Mercurio, mà chỉ cố mua bức tranh vì sợ mất đi địa vị trong xã hội mà thôi. Ông ta khẳng định bản thân có tội nhưng có đề xuất một thỏa thuận. Nếu tôi mang cho ông ta bức ảnh, ông ta sẽ giúp đỡ những người tị nạn. Công điện ký ức. Bức ảnh sẽ hủy hoại sự nghiệp của đặc phái viên. Là đề nghị của phái viên. Đặc phái viên muốn che giấu bằng chứng. Sự quan tâm của đặc phái viên đối với bức ảnh rất thực tế. Nếu lấy được nó thì không gì có thể đe dọa đến danh tiếng của ông ta nữa. Mình không... Bức ảnh sẽ hủy hoại sự nghiệp của đặc phái viên. Ủa? Nạn nhân của vụ bạo hành. Đi Lê là bị xâm hại và xém nữa đã bị bắt cóc. Trước tiên tôi phải đảm bảo rằng cô ấy và em bé được an toàn. Những người chịu đựng chế độ. Tất cả những người tị nạn đều là nạn nhân của chế độ. Tình hình của họ cần phải và có thể thay đổi được. Mình không thể chỉ bảo vệ một mình cô gái, mình phải bảo vệ hết tất cả những người tị nạn. Mình nghĩ thế. Tên côn đồ không làm tổn thương cô gái. Tên côn đồ kéo cô gái đi. Tên côn đồ muốn bắt cóc cô gái. Tên côn đồ đến chạy với ý định bắt cóc một người phụ nữ. Hắn có cơ hội để giết cô ấy, nhưng đó không phải là mục đích của hắn. Cái này thì mình nghĩ là đúng nè. Không đơn thuần là kẻ trộm, hắn là một tên tay sai. Hắn không chỉ đơn thuần là một tên trộm mà còn là một kẻ bắt cóc, một tay sai đảm nhận nhiều vai trò khác nhau. Đặc phái viên muốn đảm bảo danh tiếng của mình. Đặc phái viên người Anh xâm phạm đây là người tị nạn trong bữa tiệc. Nếu bức ảnh về tội ác được tung ra, nó sẽ hủy hoại sự nghiệp của ông ta. Hoặc có lẽ tôi có thể sử dụng đòn bẩy đó để giúp đỡ chạy tị nạn. Công lý tàn nhẫn. Đặc phái viên không thể nhận được sự tin cậy cũng như không thể tha thứ cho những gì ông ta đã làm. Sự sỉ nhục và tẩy chay từ những người dân Corona đang phẫn nộ và điều ít ra ông ta đáng phải nhận. Đưa bức ảnh cho Virgo để ông ấy công khai mọi thứ. Ít điều ác để có những điều tốt đẹp hơn. Thomas Norton, một kẻ chắc chắn đã thực hiện một hành động khủng khiếp. Mặc dù ông ta xứng đáng bị đưa ra trước công lý, nhưng tôi không thể bỏ qua cơ hội để làm điều tốt đẹp hơn. Đưa cho đặc phái viên bức ảnh để đổi lấy việc hợp pháp hóa người tị nạn. Má, cái này hơi khó chọn rồi nha. Nếu mình chọn cái này thì sao? Berardi muốn tống tiền tay đặc phái viên. Ông Berardi biết cách để tạo ra lợi thế cho mình. Khi ông ta biết chuyện tên đặc phái viên cưỡng bức phụ nữ, ông ta đã thấy được cơ hội để tăng quyền lực. Ông ta đưa ra một đề nghị, đó là giao bức ảnh để đổi lấy một cuộc sống sung túc cho Naylor. Tên đặc phái viên thật đáng khinh và Berardi đang cố để giành lấy lợi thế. Tôi không thể tin ai trong số họ cả.
Chỉ có sự thật mới giải quyết được vấn đề mà thôi. Tôi phải giao bức ảnh cho Vogel để có thể đưa việc này ra ánh sáng. Sự hợp tác không ngờ tới. Dorothy là một thương nhân làm việc khá mờ ám, nhưng lời hứa mang lại cuộc sống đầy đủ cho Nella và con của cô ấy thì lại rất thuyết phục. Đó mới chính là vấn đề thực sự, phải đưa chứng cứ cho Dorothy và tống tiền tên đặc phái viên. No, cả hai mình đều không tin. Mình sẽ chọn cái này. Công lý tàn nhẫn, tên đặc phái viên thật đáng khinh và Dorothy đang cố để giành lấy lợi thế. Tôi không thể tin ai trong số họ cả. Chỉ có sự thật mới giải quyết được vấn đề mà thôi. Tôi phải giao bức ảnh cho ông Virgo để ông ấy đưa việc này ra ánh sáng. Mình sẽ chọn kết quả này. Đây một cái đại khái của đặc phái viên. Have you thought it all through? No. Not yet. Giờ mình quay lại kiếm ông Vogel. Nói chung là cả hai ông đặc phái viên với ông Dorothy là mình không tin được một ai cả. Hai người đầu óc đều là trùm sỏ không, nên đâu có dễ gì. Chữ sách à. All fresh issues are sold out. Nào, Vogel, làm gì đó đi. Mr. Holmes, you've returned. Have you uncovered anything new about the theft? I've brought news, but not all of it will please you. Fill me in, Mr. Holmes. I won't shoot the messenger. I tracked down Boniface Mercurio. I presume he wasn't delighted about the situation. He was not having a good day on account of his murder. Killed in his own flat by the same person that stole his painting. Oh, sweet Mercurio. Perishing in the pursuit of his art. How apt. I will miss his exceptional sense of humor. Cái ông Vogel này cũng không ổn lắm. I located the thief, but found him rather cold. He was tight-lipped about the painting too. Huh, he's dead. How very droll, Mr. Holmes. One presumes you were not responsible. It was an accident at the refugee camp. He impaled himself on his own knife. Life is nothing if not cruel and capricious. What about the stolen painting? Have you located it? I found the painting, but I could not retrieve it. Well then, where is it? In Bernadotti's office. Bernadotti? That shady businessman? Why would he steal it from me? I'm afraid you'll have to ask him yourself. I take it you found something more then. I found the source of Mercurio's artistic inspiration. A photograph. What troubled me was that the sexual act captured was non-consensual. She was violated? Dear God, how despicable. Her abuser was in fact the British envoy. Mercurio took a picture of him committing the atrocity and then used it as artistic inspiration. I had no idea a mere break-in would eventually expose such barbarity. Mr. Vogel, I want you to make everything public, including the photograph. I'm sure you have a connection at the Cordona Chronicle. Ah, Mr. Holmes. Loyal to your own truth till the end. Yes, I'm acquainted with the staff of the Chronicle. The story is sensational, and will surely draw attention to the gallery. But you must be aware that exposing the scandal will further hurt the victim. Does that not bother you? No matter what one does, the truth tends to come out, as well it should. I won't be the one to stand in its way. Though it's only your subjective truth being exposed. Not that I'm judging. It's perfectly reasonable for everyone to have their own views. When you called me, you knew exactly what you would get. Oh, but I'm not like you, Mr. Holmes.
I cannot be sure of anything. Regardless, I must thank you, for art's sake. Well, now that we've resolved all of our outstanding matters, I have a gift for you. I took the liberty of having it delivered to Stonewood Manor. I am told it belonged to your mother. Là cái gì vậy? And what exactly have you sent me? Frankly, I'm not sure how to answer that. I trust you'll know. Previously, you mentioned there may have been more to my mother's passing than consumption. It appears you were right. Oh dear. I'd hoped to be wrong. She was unstable, mentally unwell. She required sustained specialized treatment, but her madness persisted. I knew that Violet had disappeared from the public eye, but had no idea of her suffering. I cannot imagine what you're feeling. I'm fine. Ok. Thank you, Mr. Vogel. I am curious to see what you have procured. Xong vụ án rồi. Món quà từ Vogel nói rằng ông ấy có một món quà cho tôi. Thứ từng thuộc về gia đình tôi. Nó đã được chuyển đến trước cửa trang viên. I think I'll leave the exhibition in its current state for a while. I'll call it The Art of Vandalism. Ok. Quay về trang viên Stonewood thôi.